dự báo một cuộc xung đột ầm ĩ. Đàn voi chưa sẵn sàng để đêm ngủ, cơ thể to lớn của chúng phải dành khoảng 16 giờ mỗi ngày chỉ để ăn. Chỉ duy nhất con voi đực là sẵn sàng đi ngủ. Đàn sư tử tìm thấy nhau thai trâu, chẳng mấy chốc chúng sẽ lần vào bầy trứng con trâu non. Để cấm được nó, chúng chuẩn bị một chiến dịch tấn công thần tốc. Trước tiên, đàn sư tử làm cho đàn trâu náo loạn với mục đích cô lập con trâu con. Tiếp theo, chúng tiến đến uy hiếp. Lũ trâu chạy tán loạn để mặc cho con trâu non không được bảo vệ trước những kẻ săn mồi. Tuy nhiên, bản năng làm mẹ trỗi dậy, hành động của con trâu mẹ được cả đàn hưởng ứng. Chúng tạo thành một vòng tròn bảo vệ. Những con trâu khỏe nhất còn dâng lên tấn công kẻ thù. Kẻ săn mồi trở thành đối tượng tấn công. Không có sự giúp sức của những con sư tử đực, đám sư tử cái không thể thắng nổi sự chống trả quyết liệt của đàn trâu. Đám sư tử cái rút lui. Thế là con trâu con đã được an toàn. Con báo đốm luôn đi theo đàn linh dương Impala. Ban đêm và cây cối rậm rạp trở thành nơi ẩn náu lý tưởng cho kẻ săn mồi. Con linh cẩu theo sát đám sư tử cái. Nó chờ đợi sư tử cái săn được mồi để ăn cướp.